Đám người đó nhìn mẹ ta đầy ý xấu. Chúng cười, đừng trách bọn ta là phu quân của ngươi, sai bọn ta bịt miệng ngươi lại, đẹp thật đấy. Trước khi chết, đừng phí để huynh đệ bọn ta vui một chút, mẹ ta là nghệ kỹ, cha ta là thư sinh nghèo, mẹ dùng bạc nuôi hắn ăn học, hắn không phụ kỳ vọng. Đỗ Thám Hoa, trưởng công chúa đem lòng thích hắn lại nói dối rằng chưa từng cưới vợ, rồi lập tức sai người xóa sạch dấu vết của mẹ. Mẹ gần như bị đẩy vào trong, áo bị xé toạc, lộ ra một mảng da thịt. Chúng cười, gương mặt này non mịn thật. Ai trong các ngươi trước? Mẹ vừa cãi lại vừa lùi về sau, tay theo bản năng đặt lên bụng đã nhô cao. Mẹ run rẩy, không thể nào, hắn đang ở đâu? Ta muốn gặp hắn, ta muốn lao ra cứu mẹ, nhưng ca ca Lý Ngọc bịt chặt miệng ta. Người huynh ấy run lên, mặt đã ướt đẫm nước mắt. Mẹ rút châm, đâm thẳng vào cổ tên đó. Đổi lại là sự giày vò tàn độc hơn, cho đến khi mẹ không còn động đậy. Bọn ác nhân lục tung nhà ta, nhà ca ca Lý Ngọc ở sát bên cũng gặp họa. Ca ca Lý Ngọc kéo ta chạy thục mạng, chỉ sau một đêm, hai chúng ta đều thành cô nhi, mang trên lưng mối thù máu. Ta chạy về phía đông, huynh ấy chạy về phía tây, ta chui vào hẻm Hòe Hoa. 5 năm sau, một khúc phù dung tiêu của ta vang suốt 2 năm ta chưa từng tháo khăn che mặt. Cuối cùng cũng gặp được quý nhân, ta quỳ trước vương thái phó và phu nhân, cầu xin họ cho ta một cơ hội. 3 năm ta thành tiểu nữ nhi Vương Tuệ Hòa của vương gia, đang dưỡng bệnh. Thái tử nạp phi, giữa muôn sắc hương, chỉ mình ta một màu trắng. Thái tử hỏi, nàng là cô nương nhà nào? Có người bẩm, là tiểu nữ nhi của vương thái thú. Thân thể không tốt, từ nhỏ đã được nuôi nơi núi sâu, ăn chay niệm Phật. Nghe vậy, ta ngẩng đầu, chạm phải ánh mắt thái tử, trần trụi, không chút che giấu, chỉ một cái nhướng mắt như đã lột sạch y phục của ta. Mẹ ta vốn là mỹ nhân hiếm có, còn ta lại càng hơn mẹ, vẻ quyến rũ trời sinh. Thấy vậy, ta hoảng hốt cúi đầu. Thái tử khẽ cười. Hắn hỏi cha ta, ngươi thấy nàng thế nào? Cha đáp, đứa trẻ này nhìn đã thấy thân thiết, dung mạo thượng thừa, có thể giữ lại trong cung. Chỉ vài lời, lòng ta đã nhẹ xuống. Cha ta đứng một bên, mặt trắng bệch. Nửa canh giờ sau, thái tử liền chiếm lấy ta, hắn lau nước mắt cho ta, càng lau càng không hết. Hắn hỏi đau sao? Ta đáp, điện hạ, thần thiếp vui. Ngoài cửa, thái giám ho một tiếng. Thái tử điện hạ, hoàng hậu nương nương mời người đến dùng bữa. Ta và tên thái giám kia liếc nhau. Ta ngoảnh mặt đi, kéo rèm lên, lại dùng mái tóc rối che kín mặt. Hắn gọi, tiểu tiên tử, ngọc bội của cô rơi trên giường, ngươi lấy lại đi. Ta đưa tay trao ngọc bội qua, đầu ngón tay khẽ chạm nhau. Cuối cùng ta vẫn cất tiếng, ca ca Lý Ngọc. Ta khẽ nói xin lỗi, đối diện lặng im, thân người hơi cúi xuống. Huynh ấy đáp, chắc phi nương nương nói gì vậy? Ca ca muội muội gì chứ? Người là chủ tử, tiểu nhân là nô tài, không dám trèo cao. Điều duy nhất đã rõ là chúng ta đều muốn lấy mạng Ninh Uyên. Huynh ấy nhận lấy ngọc bội rồi cung kính lui ra ngoài. Bên kia dâng lên một bát thuốc tránh thai, ta uống cạn, uống đến không còn một giọt. Ta bảo, ta mệt rồi, muốn nghỉ một lát. Các ngươi ra ngoài đi. Cửa đóng lại, ta dùng nước lau sạch thân thể, rồi mặc áo tang vào, lấy mảnh gỗ tỳ bà gãy trong ngực ra, trên đó khắc tên mẹ. Ta thì thầm, mẹ, con hết cách rồi. Ta nhìn nó, chỉ cần Ninh Uyên còn sống một ngày, con như bị lửa đốt. Dựa vào đâu kẻ tội ác tày trời ấy lại ngồi trên sống cao, sung sướng như vậy? Chỉ cần báo được thù, bắt con làm gì con cũng nguyện ý. Mẹ đừng giận con, đừng chê con bẩn, không chịu ôm con. Mẹ, con gái nhớ mẹ lắm. Ta gục ngủ bên mép bàn. Ta rất sợ ngủ, ngày nào cũng giật mình tỉnh khỏi ác mộng. Thứ chống đỡ ta sống tiếp chính là hận. Lý Ngọc vào cung làm thái giám, lăn lộn trong hoàng cung, trước hết thành người được hoàng thượng tin dùng, nay lại được ban đến bên thái tử. Còn cha ta đã thành quốc sư dưới một người, trên vạn người. Thái tử dựa vào hắn, hoàng đế coi trọng hắn, trưởng công chúa kính mộ hắn. Ta mưu tính 10 năm mới đổi được ngày hôm nay đối mặt với hắn. Ta vốn đã trơ trọi một mình, cùng lắm cũng chỉ là chết để xem hắn đấu với ta đến cùng thế nào. Thái tử phi triệu kiến ta, nàng ta sinh ra tròn đầy phúc hậu, đôi mắt cũng mỉm cười nhìn ta. Ta quỳ dưới đất, nàng uống xong một chén trà, mới giả vờ đưa tay ra. Nàng nói, muội muội mau đứng lên, sau này chúng ta là người một nhà rồi. Ta đáp, về sau còn phải nhờ tỷ tỷ nâng đỡ. Trước khi vào cung, ta đã thu thập tin tức hoàng thân quý tộc. Thái tử phi Tạ Dung là con gái thừa tướng, khéo léo đưa đẩy, đối với hạ nhân cũng ôn hòa thân thiết. Lần nạp phi này là do nàng ta sắp đặt, chỉ là những nữ nhân từng được thái tử sủng ái, kẻ thì chết vì tai nạn, người thì mắc trọng bệnh. Hậu cung của thái tử tiêu điều đến lạ. Ta nghe con cháu Tạ gia từng lỡ miệng ở Mãn Xuân Uyển. Tạ Dung ấy hả, là vì chột dạ nên cố tình làm vậy, để người ngoài tưởng nàng ta thích thái tử. Ta cố ý để lộ vết đỏ chưa tan trên cổ. Thái tử phi liếc qua, ánh mắt ấy thật sự rất hờ hững. Nghe nói thái tử và thái tử phi
đều là học trò do cha ta dạy dỗ. Ta bỗng thấy hứng thú muốn so tài một phen. Thái tử phi thưởng cho ta châu báu trang sức. Ta thấy trên đầu nàng thiếu mất một cây châm. Ta mỉm cười nhận lấy. Sau khi ra ngoài, quả nhiên ta tìm được cây châm nàng từng cài trong ngăn bí mật. Ta lập tức cài lên, rồi chạy đến vườn hoa, cầm quạt bắt bướm. Thái tử ham vui, tình cảm đổi thay thất thường. Người đẹp đến đâu với hắn cũng chỉ là vật sưởi giường. Bướm vỗ cánh giữa cánh hoa. Ta rón rén bước tới, khẽ cười, hé môi hé răng, giả vờ không nghe thấy tiếng bước chân phía sau, tiếp tục đi về phía trước. Mắt thấy chiếc quạt sắp úp trúng con bướm, bỗng có người ôm ta. Ta sợ đến rơi quạt, kêu lên to gan. Hắn cười, nữ nhân của cô mà ngươi cũng dám. Ta vang lên tiếng cười trầm. Hắn ghẹo eo ái phi. Ta đỏ mặt, nửa giận nửa thẹn. Ta nói, thì ra là điện hạ. Bướm đều bị người dọa bay mất rồi. Ta biết phải quay đầu thế nào, ngẩng mặt ở góc nào mới đẹp nhất, mới có thể câu hồn đoạt phách. Ta xoay người, dùng quạt chọc vào ngực hắn, rồi như làm ảo thuật, biến ra một con bướm trong tay. Ta thổi nhẹ, nó vỗ cánh bay đi. Mệt mỏi vì vừa xử lý chính sự của hắn tan biến. Hắn cười thích thú, rồi kéo ta vào phòng, vốn định qua chỗ thái tử phi. Ta khẽ than, ta từng thỉnh giáo các tỷ tỷ trong phòng đối xử với ta rất tốt, hôm nay còn tặng quà cho ta. Ta lấy từ dưới gối ra cây châm gỗ thái tử phi tặng. Đồng tử hắn hơi co lại. Hắn hỏi, nàng đang đuổi cô đi sao? Ta không nói, chỉ dùng đôi mắt ngấn nước vừa thẹn vừa sợ nhìn hắn. Lý Ngọc cúi đầu, lần lượt đưa từng món y phục cho ta. Thái tử và thái tử phi cãi nhau một trận lớn. Nàng vốn muốn vu cho ta tham lam, trộm đồ của nàng, không ngờ lại bị ta ra tay trước. Ta nói, tỷ tỷ để sót rồi, lại đặt thứ quý giá thế này vào đó. Cha ta giỏi chạm khắc gỗ, cây châm tinh xảo độc đáo như vậy, nhìn là biết do tay ông ấy làm. Đây là thứ ông tặng cho học trò đắc ý, chỉ tiếc bị gãy, chắc là vô ý đè gãy. Ta giả vờ áy náy. Ta nói, là quốc sư họ Viên tặng. Thái tử phi đau lòng nhìn cây châm, lạnh giọng nói, đi theo ta. Nàng bảo, thầy muốn gặp ngươi. Ta nhủ, đừng lừa ta. Ta bấm chặt lòng bàn tay, giữ nụ cười rồi đi theo. Ta ngồi ở sân sau chờ, thấy cha ta, trưởng công chúa và một thiếu niên đang cùng ăn cơm. Cảnh tượng ấm áp vui vẻ. Một lát sau, có hạ nhân dẫn ta vào thư phòng. Ninh Uyên quay lưng lại, dáng người thẳng tắp. Hắn xoay người nhìn ta rất lâu. Hắn thốt, con gái, thật sự là con chưa chết, tốt quá rồi. Hắn nói mà hốc mắt ươn ướt. Ta nghĩ, đúng là một màn diễn hay. Ta đáp, quốc sư đại nhân, ngài đang nói gì vậy? Ngài là cha của ai? Đừng nhận bừa con gái. Hắn dỗ, con đang giận cha, đúng không? Giờ cha đã leo đến vị trí này, con muốn gì, cha đều dành cho con. Con muốn làm hoàng hậu sao? Cha biết đã nợ con quá nhiều. Ta cười mà như không cười. Hắn chỉ đang tìm cách đơn giản nhất để lôi kéo ta. Khi nhận ra ý đồ của ta, ánh mắt hắn lạnh buốt, đáng sợ như băng. Hắn gằn, chỉ bằng ngươi mà cũng vọng tưởng đấu với ta. Bây giờ ta có thể giết ngươi ngay. Hắn nhắc đến tên thiếu niên đó. Nếu đứa trẻ trong bụng mẹ còn sống, cũng đã lớn bằng chừng ấy. Ta buông lời, Ninh Uyên, ngươi đáng chết. Hắn tát ta một cái, rồi muốn đá thẳng vào tim ta. Ta hô người đâu, rồi khó tin nhìn hắn. Đường quốc sư lại dùng thủ đoạn hèn hạ đến vậy. Thái tử phi dẫn người bước vào. Ta quỳ dưới đất, cầm châm đâm rách cổ mình. Ta kêu, quốc sư đại nhân, nghe nói ngài có một người trong mộng. Thần thiếp có thể giống nàng ấy, nhưng tuyệt đối không phải nàng ấy. Thái tử phi nương nương, là người bảo ta vào đây, rốt cuộc người có ý gì? Giọng ta rất lớn, làm kinh động rất nhiều người. Bên ngoài thoáng qua một góc áo, Lý Ngọc đi báo cho thái tử rồi. Khi thái tử tới, ta đang bị lôi kéo. Ta bò quỳ đến trước mặt thái tử, điện hạ, thần thiếp đã có người rồi, sao có thể để ý quốc sư được? Cha ta thong thả chỉnh lại y phục, chỉ nhìn sắc mặt hắn, và bàn tay thái tử trắng bệch vì siết chặt. Ta thầm cười trong lòng, Ninh Uyên à, sơ suất một bước, mất cả Kinh Châu. Ta thưa, thần thiếp chỉ yêu điện hạ. Quốc sư sao có thể sánh với điện hạ? Vì sao thần thiếp phải quyến rũ ông ta? Mắt thần thiếp sáng lắm. Thái tử phi nương nương, người nói có phải không? Trong mắt thái tử phi thoáng hiện vẻ chột dạ. Nàng ngưỡng mộ thầy của mình, là người vợ phù hợp nhất, nên thái tử cưới nàng. Nhưng giường của bậc đế vương sao chứa nổi lòng hai dạ. Tình cũ của thái tử cũng ngày một bị bào mòn. Ta quỳ đến người lạnh toát, ôm chặt chân điện hạ không buông. Hắn đưa tay, bảo đứng dậy đi. Ta run rẩy, hắn liền bế ta lên. Ta theo bản năng ôm lấy hắn, môi chạm vào cằm hắn. Ta cụp mắt, thấy tai hắn đỏ lên. Mẹ ruột của thái tử vốn là ký nữ. Ta thầm nói, cha à, ngươi thật trí nhớ cũng kém đi. Hôm sau trên triều, đại thần tấu ta là hồng nhan họa thủy, không biết liêm sỉ, quyến rũ quốc sư. Phe quốc sư thế lực rất mạnh, đề nghị ném ta vào lồng heo dìm chết. Thái tử phản bác,
Sao không nói là quốc sư động vào nữ nhân của cô? Vương Thái Phó lấy đầu ra đảm bảo phẩm hạnh của ta. Hoàng thượng phiền lòng. Người nói, vì một nữ nhân, đáng sao, chuyện nhà tự xử lý cho ổn. Đừng mang ra chiều nhắc nữa. Lời đồn truyền đến tai trưởng công chúa. Khi ta đang tắm, bà ta xông vào, sai người ném rắn vào hồ tắm. Bà ta rít, ngươi là thứ gì chứ? Rắn thè chiếc lưỡi trẻ đôi, giống đôi tay linh hoạt của Liễu Mama. Ta vốn làm nha hoàn ở Mãn Xuân Uyển. Sau khi có kinh lần đầu, ta không chịu tiếp. Bà ta trói ta lại, ép uống thuốc, dùng đủ trò ghê tởm lên người ta. May mà mẹ từng dạy ta gảy đàn. Ta bò đến bên cây tỳ bà, toàn thân đầy máu bẩn. Một khúc nhạc đã đổi vận mệnh ta. Ta túm lấy lưỡi rắn, rút dao ngắn hộ thân ra, không chớp mắt chém loạn một trận. Khi Lý Ngọc tới, ta ngồi bên hồ táo, trên mặt nước nổi đầy xác rắn bị chém nát. Ta nói, A Hà đã lớn rồi, không cần ca ca Lý Ngọc bảo vệ nữa. Nước hồ càng lúc càng đỏ, như dáng chiều ta từng thấy khi còn nhỏ. Khi ấy ta gặp rắn nhỏ, sợ đến ca ca Lý Ngọc đi ngang qua, thấy ta đứng như khúc gỗ thì cười lớn. Huynh ấy nhấc con rắn ném sang chỗ khác, bắp chân ta tê cứng. Huynh ấy ngồi xuống, nhẹ nhàng xoa bóp cho ta. Ca ca Lý Ngọc. Ta thầm hỏi, không có huynh, ta biết huynh ấy ngượng đến luống cuống. Đáp ta sẽ mãi ở bên muội, nhưng kẻ hại chết gia đình huynh ấy lại là cha ta. Giữa chúng ta ngay từ đầu đã cách một mạng người. Ngoài kia có tiếng, Tiểu Hạnh Tử, đó là giọng thái tử. Huynh ấy vội đứng dậy, ta ôm lấy huynh ấy, như cố nắm một nắm cát vàng. Khi tiếng bước chân sắp đến gần, ta nhảy xuống hồ. Lý Ngọc nhảy qua cửa sổ trốn đi. Thái tử bước vào, thấy đầy hồ toàn rắn, bàn tay siết chặt, đích thân vốt ta lên khỏi hồ. Ta thều thào, điện hạ, nhiều rắn quá, thần thiếp sợ. Sợ không còn được gặp điện hạ nữa. Điện hạ, thần thiếp lại gây phiền phức cho người rồi. Trái tim đóng băng của thái tử nứt ra một khe nhỏ. Hắn quát, cút. Hắn dỗ, uống thuốc đi. Ta mềm nhũn trong lòng. Nghe nhịp tim mạnh mẽ, gấp gáp của hắn. Hoàng thượng sức khỏe không tốt, phần lớn việc triều chính đều giao cho thái tử xử lý. Quốc sư phụ tá bên cạnh, nhưng không ngờ cha ta lại muốn khống chế triều đình. Ta tuyệt đối không để hắn toại nguyện. Những năm làm nghệ kỹ, ta tích lũy được rất nhiều nhân mạch, tài trợ cho những kẻ có tài xuất thân Hàn. Họ dần dần bộc lộ tài năng trên triều. Ngay từ đầu, ta đã đặt xuống nước cờ lớn này. Mùa xuân săn bắn, thái tử dẫn ta theo, hắn và ta như keo như sơn, chỉ là ta biết hắn luôn tỉnh táo, dù trong khoảnh khắc dễ mê loạn nhất. Hắn dặn, lát nữa, nàng đi mềm mỏng với quốc sư một chút. Ta ngoan ngoãn gật đầu, ấn lại đôi tay không yên phận của hắn. Ta nói, điện hạ còn phải đi săn, hãy giữ sức. Hắn cười khẽ, xe ngựa càng lúc càng sóc. Khi ta xuống xe, chân mềm nhũn, bỗng có một đôi tay ấm áp đỡ lấy ta, nhưng rất nhanh đã buông ra. Người ấy nói, nương nương cẩn thận dưới chân. Cha ta đang kéo cung, mấy người phía sau cung kính đứng hầu. Chỉ liếc một cái, ta đã siết chặt vạt áo. Là bọn chúng, là những ác đồ đã hại mẹ ta và cha mẹ Lý Ngọc, nhưng nay chúng lại hưởng quan cao lộc hậu, đứa nào cũng có danh có phận. Chúng nhìn thấy ta liền nở nụ cười ghê tởm ấy. Một tên buông lời, chắc phi nương nương quả không hổ danh trong dân gian, phong hoa tuyệt đại. Chỉ liếc mắt một cái, thần đã muốn không nhịn nổi. Ha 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 ha. Cha ta cũng cười theo. Ta cầm điểm tâm dâng lên. Ta thưa, quốc sư đại nhân, lần trước là tiểu nữ cử chỉ đường đột, khiến đại nhân hiểu lầm. Mong đại nhân rộng lượng bỏ qua. Đây là điểm tâm tiểu nữ tự tay làm. Nhưng hắn cố ý không để ý, lòng ta cuộn trào. Ánh mắt đó, ta đã quá quen thuộc. Mỗi gã đàn ông bước vào Mãn Hương lâu đều có ánh mắt ấy. Đó là ánh mắt của khách làng chơi. Hắn nói, chắc phi nương nương thân phận tôn quý, sau này xin chú ý chừng mực, đừng để người khác hiểu lầm nữa. Nếu đã có lòng, thì tự tay chia điểm tâm cho mấy vị tướng sĩ dưới trướng ta đi. Bọn họ đói rồi. Ta cầm điểm tâm dâng lên. Tên mặt sẹo, chủ mưu năm xưa ăn ngay từ tay ta. Vừa nhai vừa nói, thơm thật. Thị nữ Tiểu Hà ta đưa từ vương ra đến, vội rút khăn ra lau tay cho ta. Hắn mắng, thứ không có giáo dưỡng, xem ta bẩm thái tử cắt lưỡi ngươi không. Ta dùng ánh mắt trấn an nàng. Tên đó bỗng phun ra đầy miệng máu. Một lưỡi dao nằm trong lòng bàn tay hắn. Hắn hét, yêu nữ, dám mưu hại quốc sư đại nhân, bắt nàng ta. Những người khác bẻ điểm tâm ra kiểm tra, đều không có lưỡi dao. Ta đáp, ngài đừng vô cớ vu oan cho ta. Nếu ta thật muốn hại người, trực tiếp bỏ thuốc vào trong, chẳng phải chắc chắn an toàn hơn sao? Cần gì dùng cách dễ bị bắt lỗi như vậy? Cha ta im lặng ăn điểm tâm, lông mi hắn khẽ run, rồi hoài niệm nói, là mùi vị của mẹ con. Tim ta như bị đâm một nhát. Ta vốc mấy miếng điểm tâm ném vào mặt Ninh Uyên. Ta nói, không phải đâu, tối đến ngài có ngủ được không? Ha ha ha, ngài có nghe thấy không? Dưới đất cách ngàn dặm, oan hồn tan nát đang gào khóc. Ăn mày bên đường nhận được 1 đồng tiền, còn biết dập đầu tạ ơn. Đại nhân được nuôi 6 năm,
quay đầu lại hóa thành một con rắn lạnh máu. Nói xong, ta khoác tay Tiểu Hà, chậm rãi rời đi. Khi đi ngang qua Lý Ngọc, ánh mắt huynh ấy đang nhìn về phía này, không biết đã nhìn bao lâu. Huynh ấy khẽ nói, là bọn chúng. Sau này ta vẫn nghĩ, nếu lúc đó ta để ý ca ca Lý Ngọc hơn thì tốt rồi. Thái tử đi săn trở về, số con mồi đứng đầu. Hắn ôm một con thỏ trắng như tuyết, như dâng bảo vật mà đưa cho ta. Đại thần bên cạnh thái tử bỗng hỏi, chắc phi nương nương, người có biết gảy tỳ bà không? Thần thấy người rất giống một cố nhân. Khúc Phù Dung Tiêu năm xưa thật là tuyệt, người khác hùa theo, chỉ nhìn đôi mắt đã quá giống. Ta đáp, đại nhân e là nhận nhầm người rồi, thiếp thân chưa từng học Khúc Phù Dung Tiêu gì cả, cũng không phải cố nhân trong lời đại nhân. Hắn nói, vừa hay thần đã mời cô nương ở Mãn Xuân lâu đến, để nàng ta nhìn thử. Đó là một nữ tử ta không quen, lòng ta đã lạnh đi, trong lúc cấp bách liền nảy ra ném cho Tiểu Hà một ánh mắt. Nàng lập tức hiểu ý, lấy đá đánh trúng ngựa của quốc sư. Con ngựa hoảng loạn lao thẳng về phía thái tử. Ta nhào đến đẩy ngã thái tử, sau lưng đau rát, rồi phun ra một ngụm máu. Hắn gào, tội ác. Ta ngã trong lòng hắn, điện hạ không sao là tốt rồi. Đây là lần đầu điện hạ gọi tên thần thiếp. Khóe mắt ta thấy ánh mắt hoảng loạn của cha. Ta mỉm cười rồi mất đi ý thức. Ta dưỡng thương mấy tháng, tai mắt và đồng mưu cha ta cài bên cạnh đều bị ta lần lượt phát hiện. Khi Vương Thái Phó đến thăm ta, ta cho lui hết mọi người, đứng dậy quỳ xuống dập đầu. Ông thở dài, vuốt bộ râu hoa râm. Hoàng thượng không còn nhiều thời gian. Con cáo già quốc sư ấy đang nắm quyền trong tay, còn trưởng công chúa thì ăn cây táo rào cây sung. Lúc này vừa là nguy cơ, vừa là thời cơ xoay chuyển. Đừng hành động bốc đồng, việc gì cũng phải giữ lấy tính mạng. Chúng ta thật lòng xem con như con gái. Ta xúc động cúi đầu. Hạ nhân đến bẩm, thái tử phi triệu kiến ta. Khi ta đến, trưởng công chúa và thái tử phi đang ngắm hoa. Vừa thấy ta bước vào, nụ cười của hai người liền tắt hẳn. Ta mặt dày ngồi sang một bên, tự rót trà uống. Ta ghé sát, lạnh mắt nhìn bức tranh này. Ta nghĩ, hắn sao xứng vẽ mẹ ta. Năm xưa trong Yến Quỳnh Lâm, Ninh Uyên từng vẽ một bức mỹ nhân đồ, khiến mọi người kinh diễm. Trên tranh là bóng lưng một nữ nhân, sống động như thật, như sắp bước ra khỏi tranh, đẹp đến không nhiễm bụi trần. Bức tranh ấy đoạt hạng nhất. Khi trưởng công chúa cầu hoàng đế ban hôn, người lên tiếng chính là trưởng công chúa. Ta thưa, điện hạ, kiểu tóc trên tranh, thần thiếp biết búi, không biết công chúa có cho thiếp thử không? Mặt bà ta lộ vẻ mong chờ. Mẹ ta luôn có những ý tưởng mới lạ, nghiên cứu đủ kiểu tóc mới. Các cô nương 10 dặm quanh đó đều tranh nhau bắt chước. Một lát sau, trưởng công chúa cầm gương, sắc mặt dần lạnh xuống. Bà ta thở dài, rốt cuộc cũng đã qua 10 năm, không còn trẻ nữa. Vừa bước ra khỏi cửa điện, ta liền đụng phải trưởng công chúa đã chờ sẵn. Bà ta giơ tay tát ta một cái. Bà ta rít, ta cứ thấy ngươi quen mắt. Hóa ra là con gái của con tiện nhân đó. Ta cứ thấy ngươi quen mắt. Hóa ra là con gái của con tiện nhân đó. Ta hiểu, hóa ra bà ta biết. Bà ta nói, hắn vì ta mà bỏ vợ bỏ con, không kịp cảm động sao? Ha ha ha, khuyên ngươi an phận một chút. Đừng tưởng cháu ngoan của ta, sủng ái ngươi thì có thể coi trời bằng vung, kẻ nào cản đường phu quân ta đều phải chết. Bà ta tức giận rời đi. Ta nhìn thấy thái tử phi đang nghe lén, nàng như mất hồn, ngã ngồi xuống đất. Đêm xuống, Tiểu Hà vội chạy đến báo, nói trong hoàng thành có thích khách, mấy tướng sĩ bị moi tim, khoét sạch nội tạng. Người chết vừa đúng 5 kẻ. Thích khách bị trọng thương, vẫn đang bỏ trốn. Ta đi qua đi lại trong phòng vài vòng, rồi tắt đèn. Trong bóng tối, ta mở to mắt. Ca ca Lý Ngọc, y phục huynh ấy ướt sũng, ta vừa chạm vào mới biết là máu. Huynh ấy cười nhẹ như không, dỗ ta chỉ muốn đến thăm muội. Huynh ấy bảo, thắp đèn lên đi. Ta khóc lắc đầu. Huynh ấy dịu dàng xoa tóc ta. Huynh dỗ nghe lời, ta vẫn không động đậy. Ta sợ nhìn thấy dáng vẻ của huynh ấy. Huynh ấy đẩy ta ra, định tự đi. Ta lo cho vết thương của huynh ấy, đành phải đi thắp nến. Ánh nến lay động, soi rõ gương mặt tuấn tú mà trắng bệch của Lý Ngọc. Trên mặt có những vệt máu đỏ bị trông thấy, đôi mắt cũng đỏ hoe. Huynh ấy nói, ta vốn định giải quyết Ninh Uyên, nhưng hắn quá giảo hoạt. Huynh ấy run tay phác họa đường nét trên mặt ta. Khoảnh khắc ấy yên bình đẹp đẽ biết bao. Nhưng rất nhanh bên ngoài đã có tiếng động. Ta vội kéo huynh ấy, ca ca Lý Ngọc, chỗ này có cửa sổ, huynh ra ngoài trốn một lát. Ta vội đốt hương nồng để át mùi máu, dọn sạch vết máu, mở một quyển sách đặt trên bàn, rồi bình tĩnh đi ra trước cửa. Bỗng từ phía sau có một bàn tay vươn đến, đặt dao lên cổ ta. Mũi ta cay xè, tay vô lực rũ xuống bên người. Người ngoài thấy trong phòng không động tĩnh, thái tử liền hạ lệnh. Hắn quát mở cửa, cửa bị đạp mạnh bật ra. Lý Ngọc kề dao bắt giữ ta. Ta ngỡ ngàng, thật không ngờ lại là ngươi. Lý Ngọc cười đến điên cuồng. Huynh ấy nói, không sai, chính là tên thái giám ta đây.
Ha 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 ha. Ta thích nữ nhân này. Ngươi thả chúng ta đi. Ta sẽ không giết nàng. Thái tử gằn, ngươi dám động vào nữ nhân của cô thử xem. Lý Ngọc mắng, Ninh Uyên lỏng cháo trở, đã nói sẽ đưa nàng cho ta làm đối thủ, vậy mà lại dâng đến trước mặt. Còn ngươi, chẳng qua cũng là phế vật sau lưng Ninh Uyên thôi. Huynh ấy ghẹo, mỹ nhân, nàng theo ta có được không? Tuy thân ta tàn khuyết, nhưng tay miệng đều còn đủ, bảo đảm đêm nào cũng khiến nàng thoải mái. Lý Ngọc cọ mặt vào mặt ta. Huynh khẽ nói, tiếp theo. Phải nhờ vào huynh rồi. Huynh gọi, mỹ nhân. Ta thật sự thích nàng. Thái tử kéo áo choàng khoác lên người ta, ôm chặt lấy ta, Tuệ Hòa đừng sợ. Ta thều thào, điện hạ, thần thiếp còn tưởng sẽ không gặp lại người nữa. Trong áo Lý Ngọc tìm được thư mưu phản của quốc sư, ta đoán ra đó là do huynh ấy viết giả, trên đó có danh sách ký tên. Lý Ngọc hẳn đã đợi rất lâu. Bút tích của nhiều người như vậy, huynh ấy đều bắt chước giống như thật. Thiên tử nổi trận lôi đình, ta kẻ mày tô son, trang phục lộng lẫy xuất hiện, các quan lớn đều nhìn đến ngây người. Ta thưa, thần thiếp nghĩ kỹ rồi, quả thật từng gặp Tiểu Hạnh Tử, hắn là bạn chơi thuở nhỏ của ta. Mấy năm nay hắn thay đổi quá nhiều, thần thiếp không nhận ra hắn. Không ngờ hắn lại làm ra chuyện tệ hại như vậy. Hoàng thượng hỏi, nói vậy thư mưu phản trên người hắn cũng là thật rồi. Chúng ái khanh thấy sao? Quốc sư không dám vọng động, những con chó săn của hắn liều mạng bênh vực hắn. Bên phía thái tử, đứng đầu là Vương Thái Phó, quỳ xuống liều chết can gián, cầu xin cắt giảm quyền lực của quốc sư. Ông tâu, hoàng thượng, mấy ngày trước ngựa của đại nhân bị kinh động, suýt nữa đâm vào thái tử điện hạ. Lão hoàng đế đột ngột siết chặt tay vịn long ỷ, ánh mắt như tên độc bắn về phía quốc sư. Hoàng đế thu hồi binh quyền của quốc sư, dù trưởng công chúa làm nũng thế nào, hoàng đế cũng không để ý nữa. Thái tử vừa đến viện của ta liền cười vang. Hắn như có điều suy nghĩ, ghé sát trước mặt ta. Hắn nói, đôi tay ái phi mà gảy tỳ bà, nhất định rất động lòng người. Ta đáp, nếu điện hạ thích, thần thiếp sẽ học. Chỉ cần khiến điện hạ vui, thần thiếp làm gì cũng nguyện ý. Hắn áp sát vào mắt ta, hỏi thật sao, đồ lừa đảo. Ta còn chưa kịp phản ứng, eo đã bị siết chặt. Hắn bế ta đi vào phòng, nâng cằm ta lên. Hắn gọi, ái phi, không được lơ đãng. Hoàng thượng bệnh nặng khó qua, thái tử thay mặt lên triều, quốc sư dưỡng sức chờ thời, dù đã bị chặt mất tay trái tay phải, vẫn còn cơ hội đông sơn tái khởi. Thái tử thay đổi vẻ ngoan thuận ngày trước, từng chút một làm tan rã quyền lực của quốc sư. Trưởng công chúa tức đến phát điên, muốn lôi kéo thái tử phi. Bà ta dụ, đều là người một nhà, lẽ nào quốc sư lại hại nàng sao? Thái tử phi ngồi ngay ngắn, ánh mắt đờ đẫn. Nàng lẩm bẩm, thầy của ta từng bỏ vợ bỏ con, là thật sao? Người chính trực, dịu dàng như thế, giống đám mây không thể chạm tới, nên được nằm trên đám mây ấy. Ta từng rất đắc ý, dù không được thấy ánh sáng. Nàng hoảng, bây giờ phải làm sao? Rồi, hỏng hết rồi. Thì ra ông ta là kẻ hèn hạ như vậy. Ta hỏi, ngươi đang nói gì? Thái tử phi bật cười ngây dại. Ta đi đến cửa thì dừng lại, chỉ thấy thái tử phi cầm một quyển sách, nheo mắt đọc. Bỗng ánh mắt nàng né tránh, nàng gọi, thưa thầy, lần sau con nhất định sẽ học thuộc bài, đừng đuổi con đi. Đau quá, thưa thầy, một con mèo đi ngang qua. Ta giật mình làm vỡ chậu hoa. Thái tử phi hoàn hồn, lập tức lao tới đẩy ta, ngươi đi đi. Nàng gọi thầy, chỉ có một mình ta là nữ đệ tử của người. Tiểu Hà kịp đỡ lấy. Trưởng công chúa hét vào mặt ta, ngươi đúng là tai họa. Từ khi ngươi đến, A Uyên ngày nào cũng xui xẻo. Bà ta nguyền, báo ứng của hắn còn chưa đến đâu. Cứ ngoan ngoãn chờ đi, hoàng thượng bằng hà. Thái tử đăng cơ, thái tử phi phát điên. Ta đứng trên ghế, khoác long bào cho hắn. Tên thái giám cầm y phục bên cạnh đã đổi thành người khác. Hắn cúi đầu hôn lên trán ta. Hắn nói, trẫm sẽ lập nàng làm hoàng hậu, nhưng cần chờ thêm một thời gian. Ước chừng còn phải giằng co với đám lão thần một trận nữa. Điều hắn không ngờ là, ngoài quốc sư và vài con chó của quốc sư, những người khác đều giơ hai tay tán thành. Đại điển phong hậu. Cha ta không cam lòng quỳ xuống. Ta nắm chặt mảnh gỗ tỳ bà. Ta thầm nói, mẹ, con sẽ khiến người này không còn chút tư thái nào. Ta lệnh cho hắn đến vẽ tranh cho ta. Khi thế bức người ngày trước không còn, tóc hắn đã điểm bạc. Ta hỏi, gặp hoàng hậu nương nương còn không quỳ xuống? Hắn quỳ xuống. Ta thong thả ăn điểm tâm. Ta hỏi, quốc sư đại nhân, gần đây ngủ có ngon không? Ăn có ngon không? Hắn đáp, bẩm hoàng hậu nương nương, tốt. Nghe vậy ta cười lạnh, hất đầu cả bàn. Hắn gằn, dù ngươi ngồi lên vị trí hoàng hậu, thì có thể làm gì ta? Tuy ta không giành được quyền chấp trưởng Giang Sơn, nhưng vinh hoa phú quý này vẫn hưởng không hết. Ngươi còn cướp được sao? Có điều, ngươi thông minh hơn mẹ ngươi nhiều, biết lợi dụng đàn ông thế nào. Nàng ấy quá ngu.
lại tin vào một đời một kiếp một đôi người. Hắn trải giấy vẽ ra, tùy tay vẽ lên, ta bước tới, giơ tay tát hắn một cái, ta quát vẽ thứ gì vậy, xấu chết được, hắn nhẫn nhịn để ta tát. Ánh mắt mang vẻ khiêu khích, hắn hỏi, ngươi tưởng ta thật sự hết cách với ngươi sao? Ta giang tay, ngã ngửa về sau, dưới thân ta loang màu đỏ như tuyết nát. Ta kêu, nương nương chỉ nói không thích lời quốc sư đại nhân, vài câu thôi. Không ngờ quốc sư đại nhân lại hẹp hòi như vậy. Nhẫn tâm đẩy ngã nương nương xuống hồ. Hắn bao lấy tay ta trong lòng bàn tay, cả người im lặng không nói. Thấy ta tỉnh lại, hắn cười cười, ta cũng cười, khóe mắt trượt xuống một giọt lệ, hoảng hốt hỏi, đứa trẻ còn không? Ánh mắt hắn nhuốm đau xót. Hắn dỗ, sau này chúng ta sẽ còn có con. Ta quay lưng đi, đặt tay lên bụng. Suốt cả lúc ấy, hắn dịu dàng vỗ lưng ta. Hắn dỗ, ngủ một giấc đi, tỉnh dậy sẽ ổn thôi. Trên chiều, Tân đế nổi trận lôi đình, quốc sư bị đánh 50 đại bản rồi giam lỏng trong phủ. Trưởng công chúa tức giận tìm Tân đế lý luận. Tân đế không thèm ngẩng đầu, tùy tay chỉ vào một tòa thành xa xôi trên bản đồ. Chàng nói, cô hỏa khí lớn đến Thanh Quyển giải khuây đi. Có điều quốc sư đại nhân phải ở lại. Ông ấy là trụ cột triều đình mà. Hôm đó trưởng công chúa cố chấp muốn đến gặp ta. Bà ta ăn mặc giản dị, quỳ xuống cầu xin ta. Bà ta van, ngươi hãy tha cho A Uyên, ta sẽ ngày ngày cầu phúc cho mẹ ngươi. Cầu xin ngươi, hoàng hậu nương nương. Ta xoa tai, hỏi Tiểu Hà, thứ gì đang kêu vậy? Ôn chết đi được, bà ta bị người kéo ra ngoài, miệng vẫn chửi những lời độc địa. Bà ta rít, đồ tiện chủng, ngươi cứ chờ đó, mối nhục hôm nay, ta nhất định trả gấp trăm lần. Đợi ngày ta Đông Sơn tái khởi, nhất định sẽ khiến ngươi thân bại danh liệt, rơi xuống bụi bùn, chịu đủ mọi nhục nhã. Ngươi và mẹ ngươi đều là phường hạ lưu đê tiện, không xứng sống ở nơi này. Bà ta la, các ngươi lại ra là trưởng công chúa đấy, còn không mau quỳ xuống. Ta vuốt tấm mộc bài thì bà. Tiểu Hà bưng cháo đến, tiểu thư, ngươi đã lâu chưa ăn gì rồi? Ta bảo, để đó đi, lát nữa ta uống. Hắn ghẹo, phải để chấm đút nàng mới chịu uống sao? Hắn cầm muỗng lên, ta ngoan ngoãn há miệng. Hắn than, chấm phải làm gì với nàng đây? Ta nghịch ngón tay hắn, ta hỏi, hoàng thượng có thể ban quốc sư cho thần thiếp không? Hắn im lặng rất lâu, ghé bên tai ta, được. Ta nói, đa tạ hoàng thượng. Hắn tựa vào ta, dặn sau này gọi ta là A Diễn. A Diễn. Ta thầm nói xin lỗi, ta đã lừa chàng. Ninh Uyên ở trong địa lao, tứ chi bị xích khóa. Trên chiếc bàn đối diện hắn, ta đặt bài vị của mẹ, còn có của Lý Bá Bá, Lý Đại Nương và Lý Ngọc. Ta đập nát lòng hắn, khiến hắn đau đớn quỳ dưới đất. Hắn dùng gương mặt trắng trẻo này, không biết đã lừa bao nhiêu người. Ta cầm thanh sắt nung đỏ ấn từng chỗ lên người hắn. Trên hai bên mặt, một chữ cầm, một chữ thú, hơi không cân xứng. Ta thở dài, giá mà cạo đi làm lại được thì tốt. Ta giơ gương lên, đại nhân thấy chưa? Đây mới là ngươi. Hắn van, hoàng hậu nương, ta sai rồi, ta không nên vong ân phụ nghĩa. Ta có vợ có con ta còn nhỏ. Cha mẹ ta đã già, xin người dơ cao đánh khẽ, tha cho ta một mạng chó. Ta cầm thanh sắt nóng đặt lên miệng hắn. Ta hỏi, ngươi cũng xứng nói đến tình thân sao? Hắn khóc, ta đáng chết, cho ta chết thống khoái đi. Ha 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 ha, thống khoái sao? Ngươi biết mẹ ta chết thế nào không? Bà ấy bị người ta giày vò đến chết. Bên ngoài có vài tù phạm hung ác cùng cực trong ngục bước vào. Hắn hoảng, ngươi muốn làm gì? Ta lệnh, hầu hạ hắn cho tốt trong 3 ngày. Giữ lại mạng, xong việc sẽ trọng thưởng. 3 ngày ấy, địa lao không ngừng vang tiếng gào thét. Khi ta lại đến, trong lao bốc mùi hôi thối, phải sai người tạt nước dọn rửa một phen mới vào được. Y phục hắn đã không còn, nửa thân dưới máu thịt lẫn lộn. Hắn rên, sao đối xử? Ta chưa từng nghĩ bọn chúng sẽ xâm phạm A Cẩm. Ta chỉ bảo chúng một đao kết liễu nàng. Ta từng yêu A Cẩm mà, nhưng đàn ông nào chẳng yêu. Quyền thế của trưởng công chúa khuynh đảo triều dã, cám dỗ lớn như vậy, ai cưỡng lại? Ta chỉ hận đám người mình thuê, đã làm ác thì sao không dọn sạch, lại để sót nghiệt chủng. Ta đáp, người đang làm, trời đang vẫn chưa tỉnh ngộ đủ đâu, nhưng ta có rất nhiều thời gian, chơi một trò đi. Chỉ cần ta gặp ác mộng, ta sẽ đến cắt một miếng thịt của người, xem khi nào trò chơi này kết thúc. Hắn lắc đầu, ánh mắt tuyệt vọng. Mỗi lần cắt xuống một miếng thịt, ta đều sai khoái mã gửi cho trưởng công chúa. Nửa năm sau, trưởng công chúa phát điên. 1 năm sau, Ninh Uyên toàn thân không còn chỗ lành, chết trong đêm đông tĩnh mịch. Nghe ngục tốt canh giữ nói, trước khi chết, hắn gào suốt nửa đêm, cứ lặp lại rằng ta sai rồi, ta không dám nữa. Ta ném xương hắn vào đống rác. Phố xa ồn ào, hương hoa mai thoảng đến. Ta ngẩng đầu nhìn bầu trời xanh thẳm.
nở một nụ cười. Ta gọi khẽ, mẹ, ca ca Lý Ngọc, con đến đây rồi. Năm thứ tư chiều hoàng đế ta, hoàng hậu họ Vương, bằng cả nước để tang 3 ngày. A Diễn ở trong phòng của ta, đóng cửa không ra. Chàng thì thầm, nàng đang đùa với trẫm, đúng không, Tuệ Hòa, nàng ra đây. Chàng ngã xuống đất, một chiếc hộp rơi ra, lộ ra một phong thư ta để lại. Trên thư ta viết, A Diễn thân khải. Chàng cẩn thận cầm lên, thử mấy lần mới mở được phong thư, trong lòng nặng trĩu, nửa phần đầu là những mưu tính của ta cùng chàng. Chàng không hề ngạc nhiên, người thông minh như chàng, từ lâu đã sai người điều tra thân thế của ta. Chàng nào phải chưa từng lợi dụng ta, những kẻ có tài kia nghĩa vô phản cố đứng về phía chàng, là vì chịu ơn của ta. Chàng tiếp tục đọc xuống, muốn xem ta có từng động lòng với chàng không. Cho đến tận cuối bức thư, A Diễn, cảm ơn chàng, nếu có kiếp sau, ngày nào ta cũng mời chàng ăn kẹo hồ lô. Chàng ngây người rất lâu, rồi lắc đầu bật cười. Chàng nghĩ, nếu có kiếp sau, nhất định phải tìm thấy ta trước Tiểu Hạnh Tử.